kiến tánh thành Phật. In order for you to see your Buddha nature and become a Buddha. Okay? So, given that none of you can really meditate, có vẻ cái vị không ai thiền được hết. Either you shake like crazy, hoặc cái vị lắc quá đi. It disrupts your concentration, nó khiến cái vị chú tâm không được. Or it could be that your legs hurt too much. Cũng có thể là cái chân cái vị nó đau. Or maybe the phone that rings too often. Okay. Hoặc như cái điện thoại nó reng rùng beng. Meaning it's your family says, stop it, don't become enlightened, don't leave me, be miserable with me. Rồi chắc tại gia đình cái vị gọi và nói đừng cái giác ngộ để ở lại với chúng tôi để mà cùng chia sẻ cái đau đớn khổ sở với nhau. Tình thương mà, thương nhau là phải như vậy. When you love each other, you need to be miserable together. What's a better way to love each other than being miserable together? Đúng không? Thương yêu nhau thì phải đau khổ với nhau. Yes? So, we decided that, since it's been 2 weeks and no one is enlightened yet. 2 tuần mà chưa ai giác ngộ nữa. So, we go back to our old habits, trở về cái con đường cũ. So, from now on, until the end of the Chanchi meeting in 1 more week, tuần cuối cùng, if you still haven't conquered your sleepiness yet, nếu cái vẫn chưa hết buồn ngủ, anyone has conquered the sleepiness? Okay? Then you're supposed to be no longer be sleepy. Đúng là cái việc tu mà tinh tấn đó, thì bây giờ nó hết buồn ngủ rồi. Master's patience has limits. Cái kiên nhẫn của thầy nó có cái hạn chế. Okay. I usually normally takes normal people 3 days, maybe 5. Thường bắt đầu khoảng những 3 ngày đến 5 ngày là hết buồn ngủ rồi. If you really work hard, you will not be sleepy anymore after 3 or 5 days. But it seems like most of us are still sleepy. Mình như có nhiều người vẫn buồn ngủ như thường. Okay. So, if that's the case, after 2 weeks you still have no success, then I recommend you bow. Thì như vậy thầy đề nghị cái vị thử cái dạng như lạy Phật. Okay. You can do 3 steps, 1 bow in the room here, quietly. You make any noise, we beat you up. Cái việc có thể đi tam bộ nhất bái mà làm ồn quá đó, sẽ bị phạt. Okay? If there are too many of you, then you can bow in one place. Nếu có nhiều người quá thì lạy một chỗ. Okay? Don't make any noise. And you bow for 5 hours, 8 hours, 10 hours. Lạy thì lạy, đừng có lạy lưng chừng. Don't bow, just bow. You bow for 5 hours. Starting out, bắt đầu lạy 5 tiếng đồng hồ, xong tăng lên 8 tiếng đồng hồ, xong tăng lên 10 tiếng đồng hồ. Okay? About 10 hours minimum, mỗi ngày lại 10 tiếng. Why is that? Tại sao như vậy? Because I heard, thầy nghe ta đồn rằng có cái vị đệ tử Ngài Tiên Hóa đó, nhờ đi lạy Phật mà đắc giác ngộ. I heard of one of his disciples, maybe 2. Yeah, 2. Một hai người đệ tử Ngài Tiên Hóa đi lạy Phật, đi tam bộ nhất bái mà đắc giác ngộ. Okay? So, in other words, bowing can also help you become enlightened. Nói cách khác, cái gì mà lạy Phật cũng có thể đắc giác ngộ luôn. Alright? And certainly it will make you less sleepy. If you sleep, you're going to fall on your face. Và sẽ khiến cái việc bớt buồn ngủ. Tại nếu mà vừa lại buồn ngủ thì dập mặt á. Ok? Sẽ trầy mặt á. Ok? Any questions? Ai thắc mắc gì không? So who's going to bow? Let me see. Ai muốn lại coi? 1, 2, 3. Okay, and there you go.
Okay. For some of you, pain is not the thing you like yet. Có nhiều người cái vị chịu đau không nổi. Okay. There's something wrong with. 5 hours straight. Yeah. 5 hours. 5 hours. Okay. You can break for lunch. 5 giờ liên tiếp mà có quyền ngồi nghỉ. Okay, yeah, of course there's a 20 minutes break, you go and toilet, and then you go back and you bow, total 5 hours. Okay. Don't go back to your room and sleep. Đừng có trở về phòng ngủ. Okay. Don't sit, don't lie down and rest. Đừng nằm xuống mà nghỉ. Okay. Once you bow for 5 hours. Okay. If you can take a break, mình lại 5 tiếng đồng hồ. Mà mình chẳng hạn nước mình người ta nghỉ, mình có quyền đi nghỉ, đi phòng tắm này nọ, đi ăn uống ly cà phê này nọ, uống trà này nọ. Okay. But you don't rest. Okay. Do not rest. Do not sneak back to your room, go back to your car and maybe take a nap for 5 minutes, 10 minutes. Đừng có trốn về phòng mình, đừng có trốn ra xe rồi trốn trong góc nào đó ngủ ngủ gà được 5-10 phút cũng được. You're supposed to get tired. Okay? Is that clear? So apparently his 2 disciples became enlightened by bowing. 2 đệ tử Ngài Tây Hoa lại Phật mà đắc giác ngộ. Okay. I give you a challenge. Thì thách quý vị. It took them about 2.5 years. Họ tốn 2 năm, hơn 2 năm mới đắc giác ngộ được. I feel you can do in one winter chanchi, you should become enlightened. Thì tin rằng căn cơ quý vị cao hơn họ nhiều. You are much better roots. You should be able to become enlightened in, one day, 7 weeks. Okay? Okay. It's because there's some of you who are not quite prepared. You have some mental block. Tại có một số người cái vị nó bị cản trở, tại cái bị sợ cái đau. Cái bị sợ cái đau. You're afraid of the pain. Okay? And doing these things eventually, I guarantee you, những người làm theo những phương pháp thầy luyện, thầy cam đoan, thầy nói là thầy, again, no monk supposed to guarantee you unless he's a charlatan. Nhớ rằng cái ông thầy nào mà dám quả quyết với quý vị là mấy ông thầy đó đang buôn bán với quý vị. Okay? Thầy hứa quý vị, I promise you. I promise you that down the road you will no longer fear pain. Quý vị cứ tu đi, trong tương lai thầy hứa, chắc chắn hứa. I promise you, okay, that you will no longer be afraid of pain. Quý vị không còn sợ đau nữa. Right? Okay. All right. Okay, that's one way. Got một cách. Okay. And also it dawns upon me as well that people are listening to the Dharma. Thầy để ý có một cái vài người ta nghe pháp. They listen to some sort of tapes, nghe mấy cái băng này. Okay. And I want to remind you, to khuyên quý vị, to give you a little bit of advice. If you listen to Dharma at all, listen to Master Shenhua's Dharma. Cái nghe pháp Ngài Tịnh Hóa, đừng nghe pháp người khác. Pháp người khác là nó không có tốt mà. Because when you listen to Master Shenhua, you plant the better seeds of your future prajna wisdom. Quý vị nghe những cái lời, những cái băng Ngài Tịnh Hóa đó, những cái đọc sách Ngài Tịnh Hóa, you read his books, you listen to his tapes, you are planting the seeds of prajna seeds. Quý vị đang trồng cái chủng tử của bát nhã. Okay, whether you drive to work, đang lái xe, turn on his tape, lái xe nghe, okay, or you sleep, turn it on, you can't sleep, turn it on, quý vị ngủ không được, bật lên nghe. Okay, don't waste your life. Đừng có phí thì giờ cuộc đời của mình.
Okay? And because it helps plant prajna seeds. Again, tại nó quan trọng, nó giúp quý vị trồng cái chủng tử của bát nhã. And you know, the prajna seeds from his dharma is one of the top qualities. I have a bad habit, Beautiful. Oh, never mind. No, it doesn't remind you of anyone. Where was I? Yes. How about listening to Master Yunghwa's? It's not the same. It's not as good. No, it's not. But you get on my good side. Okay. Câu hỏi là the question: how about listening to Master Yunghwa's tapes and Dharma? I said it's inferior quality, no two ways about it. But I'd be very happy. I'd be happier. Có người hỏi thầy cho nghe cái bằng thầy Đường, nó nghe được chứ, cái việc rất là tốt, nó không bằng cái kia thôi. Okay. And it's very important. I'm telling you, you listen, when you listen to Dharma, you read the Dharma, nghe pháp, đọc pháp, okay. Phải khôn ngoan mà tìm cái pháp mà trồng chủng tử tốt nhất mà đọc, đừng có phí thời giờ của mình. You have to be smart. Plant the best seeds there is available. And let me tell you, Master Shenhua is one of the best. And it's so easy for you to understand. That's why it's so beautiful. Cái chủng tử nó tuyệt vời mà nghe rất dễ hiểu. Đó là cái pháp tột đỉnh, những cái pháp tột đỉnh của Phật giáo mình. That's one of the, I would say, second highest form of Mahayana. Okay? I can't say any more than that. Thầy không thể nói nhiều hơn được nữa. Okay? So don't waste your time. Don't read, Tibetan, Tây Tạng, Taiwanese, Japanese, Korean. Okay? Đừng nghe Tây Tạng, đừng nghe Đài Loan, đừng nghe. I'm not naming names, that's naming countries of origin of these masters. Đừng nghe Đài Loan, đừng nghe Nhật Bản, đừng nghe Đài Hàn, đừng nghe Việt Nam, don't listen to Vietnamese. Whether it's Vietnamese or English, doesn't matter. Việt Nam hay là tiếng Anh, dịch ra tiếng Anh cũng vậy thôi. What else do we have? Đừng thèm, đừng có dạy. Nghe Ngài Tiến Hóa thôi. Okay? Listen to his Dharma. I assure you it's the best. I promise you it's the best. Any question? Ai thắc mắc gì không? Yes. Master, can we listen to the Dharma when we, like, some people say that they want to turn on the Dharma talk before they go to sleep? Yes, you can sleep in. Or when you đang ngủ, trước khi đi ngủ bật lên nghe cũng được. Đang nấu ăn bật lên nghe Ngài Thiên Hóa, đừng nghe mấy cái Ngài Việt Nam. Hey, cái cô già. Hey. Bật cái máy Ngài Thiên Hóa lên nghe những cái pháp Ngài Thiên Hóa. Đừng nghe mấy người Việt Nam nghe nó ngọt ngào, nó hay, mình nghe nó xuôi tai, không cần biết, chỉ nghe Ngài Thiên Hóa thôi. Ok? Mới giác ngộ được. Rồi nghe như vậy thì mới có chủng tử, bữa nào thầy mới giúp quý vị giác ngộ được, chứ còn quý vị không có chủng tử sao mà thành giác ngộ được. If you don't have a good prajna seed, how can I help you become enlightened? You have no seeds. It's like the field is barren. There's no seeds there. Giống như cái ruộng nó không trồng chủng tử, sao mà mọc lúa bây giờ? Right? That's it. Questions? Yes, ma'am. Basically, lying down is okay, right? Because there was somebody was saying that you can become snake or something when you listen to Dharma and lying down. You'll be a Buddhist snake that has prajna seeds. Okay. Don't worry about it. Okay. Đừng có sợ. Ngủ nằm cũng được. Okay. Any other questions?
This is a professional tip, insider tip, nên là cho quý vị biết mấy cái bí mật trong nghề đó. Okay. Anyone else? Yes, ma'am. Tiếng Tàu, tiếng Anh. Is it English or Chinese? Tiếng gì mà quý vị thoải mái. Tiếng gì nghe, tiếng gì mà được. Whatever you have, whatever you like, doesn't matter. Okay? Give an example. Master Chen, you might listen to this. You might not have enough time tonight, but then it makes your Dharma talk shorter. Let's say last night, ví dụ, okay, tối hôm qua, Master Chen uses this Vietnamese translation of his what is called Pháp ngữ, Phả ngữ, the Dharma words, okay, cuốn sách Pháp ngữ Ngài Tịnh Hoại, ông trích ra cái trang này, ông nói chuyện nghe. He says, don't indulge in false thinking, suy nghĩ vẩn vơ, okay. If you know for sure that it cannot be done, why do you keep on thinking about it? Nếu biết nó không thể làm được, tại sao cứ nghĩ tới nó hoài vậy? If you know it's a false thought, the incessant thinking, why don't you get rid of it? Biết là nó là vọng tưởng, nó là phí thời giờ của mình, thì tại sao không dẹp nó đi? Okay, that is a bad habit of many people. That is, you know it's wrong and yet you intentionally do it. Đây là cái thói xấu của rất nhiều người, biết là sai lầm mà cứ cố ý làm. Okay, okay, so and because he quoted that, that's all as far he's got. Ông thầy này, ông lợi dài, ông trích ra một cái này là ông bị kẹt cứng ngay lập tức. Tại sao vậy? Because two of my girls shot at him. Tại vì hai người trong cái đại chúng giơ tay hỏi. Okay. And they're absolutely right. Họ hỏi rất là đúng. Họ hỏi. Remember? The question is that yes, we know that it's false thinking is no good, but we can't help it. Cái câu hỏi họ đó là chúng tôi biết cái vọng tưởng nó không có tốt, nhưng nếu không chứ cái vọng tưởng nó khởi hoài mình chịu thôi, không làm gì được hết á. Okay, tư tưởng sân hận, tư tưởng tham ăn, thoughts of anger, thoughts of greed. Okay, you greedy for food, you crave for food, thèm ăn. Anyone craving for food right now? Có ai thèm ăn không? Right now? Bây giờ đang thèm ăn. There are three people who are fasting right now, and I bet you, when I think about craving for food, they actually think, I mean, they really would like to eat something, don't you? Huh? Chắc ai cũng muốn ăn tí, right? No? Just a little? Just a little. Okay, maybe a small grape? Cherry? Can I introduce you a piece of cherry? Huh? No? You sure? You're not a little bit hungry? Không đói hả? See? So, thoughts of greed, cái tham lam, tư tưởng tham lam. Okay? They arise. Nó khởi hoài à. There's nothing you can do. Okay? And here you have Master Shen Hoa who says, just get rid of it. Ngài Tịnh Hóa, Ngài nói cứ dẹp nó đi. Thì quý vị thấy thầy hãnh diện. And last night I was very pleased. I hit my pride so well. Tối hôm qua thầy khoái vậy, ngồi ra rung đùi. No one noticed. Rung đùi tại sao vậy? Why was I happy? I was happy because my students got it right away. Học trò thì hỏi đúng. Okay? Right? It's a fact. Sự thật là như vậy. Cái vọng tưởng nó khởi lên hoài. Our false thoughts arise. It's nothing. We cannot stop them. Những vọng tưởng nó khởi lên, mình ngừng nó cũng muốn ngừng cũng không được nữa.
Mà tại sao Ngài Tiến Hóa nói một cách vỏn vẹn thế tại sao không dẹp nó? And then Master Shin Hoan says, why don't you get rid of it? And they objected. These two people back there. Two right there. Hai cái người kia, hai người phá đám kia, nó than phiền, nó dẹp đâu có được đâu. So we spend the whole hour and a half talking about how to suppress it. Nhưng chúng tôi phải bỏ 1 tiếng rưỡi đồng hồ nói thêm chi tiết làm sao mà dẹp nó. Anyone has any problems? Ai có vấn đề gì không? Was it resolved? Giải quyết xong chưa? There's one thing that's still not resolved. Có một vấn đề khác mà chưa giải quyết xong. Okay? Let me tell you what it is in the interest of time, because we want to listen to Master, Shin Chia Dharma talk, and then you can ask questions. Thầy muốn vắn tắt thôi, để mình có thể nghe thầy hiền giới, thầy giảng pháp, mình có thể hỏi thầy hiền giới. Here's the problem. Master Shin made it look like it's so easy to get rid of the false thought. Ngài Điên Hóa nói là cứ dẹp nó đi. Okay. And that's nonsense. Cái đó nó không có lý. Because from a practical Chan perspective, it cannot be done. Về trên cái phương diện mà tu thiền đó, làm không được. Cái này nói lý thuyết thôi. I mean, cái này trên lý thuyết mà nó cái này vòng lên sao mình bỏ nó đi chứ. Right? It's not good for you, throw it away. Okay. Rõ ràng trên cái lý thuyết mình biết là không tốt, mình nên bỏ nó đi. Đúng rồi, nhưng bỏ không được. Okay? So the question is, the problem is, isn't misleading that he talks like that? Không phải như vậy, không phải rõ ràng Ngài Tiến Hóa là Ngài nói một cách vô lý. It cannot be done. Then why does he talk like that? Tại sao Ngài nói như vậy? Does it bother you? It bothered me. I mean, it's my great master. Đây là một cái vị ân sư của thầy. Mà nói một câu như vậy nó không có lý. It doesn't make sense to me. Doesn't it bother you? It bothered me. I couldn't sleep last night. Tôi không ngủ được. Tức dễ sợ. I was so angry. I mean, disappointed. Thất vọng. Right? So why is it? Tại sao như vậy? Why is it? Why does he talk like that? Tại sao Ngài nói như vậy? Huh? Anyone knows? No? If you don't give me the answer, we're gonna sit here until you give me the answer. Why? Why does he talk like that? This is from a lecture. Đây là một cái trong lúc Ngài nói Pháp, đúng không? Pháp ngữ mà. Actually, he taught his teachings, yes. Why? Maybe we need to listen to what he said before that and after that. Maybe we need to listen to before and after. Nên có nhiều khi là trong cái có thể nghe rộng hơn một tí. Thì mới trích nhiều khi nó trích nghe không rõ ràng, trích không rõ ràng. Anyone else? Yes. Maybe the meaning get lost during translation. Maybe meaning get lost in translation. Như dịch trật, okay? What else? Yes. Maybe at that time the students he was talking to is not as stupid as we are. That's right. That's the reason. Yeah. That's the real reason. It's not directed at low level like us. Cái lời dạy này nó không có phải Ngài dạy cho mình. Cái trình độ mình thấp quá đây. Mình nói Ngài nói mà bỏ vọng tưởng, mà nó vọng tưởng sao bỏ được thì rõ ràng cái đó là lời dạy không phải của mình. Mà cho những người trình độ cao hơn một tí. It's for higher level people. Agree? Master Shilwa would never talk something that's untrue. Ngài Tiến Hóa không bao giờ nói cái gì mà không đã sai hết. Không bao giờ hết. It's not possible. Well, 3 or 4 times. He's off. Trật 3-4 lần thôi. And that's incredible. Thầy nghe Pháp Ngài mà thấy Ngài trật có 3-4 lần quá giỏi. Okay.
All right, so this Dharma here clearly is not for low level people. Cái này nó chứng minh cho quý vị thấy cái pháp này. Did you see that? You know, Lũng was trying to fly this afternoon. Look at that. Now he wants to. You see what I mean? Fly. See? You should videotape it. Yeah. Anyway, yeah, it's so cute. Quý vị thấy không? Cái này không phải pháp của cái người phàm phu của mình. It's not for low level people like us. You see? He wouldn't say like this. So here's the problem. Why am I bringing it up? I'm bringing it up because the people who selected these extracts, these excerpts, don't understand Chan. Vì những người mà trích ra những cái pháp ngữ này, họ không hiểu cái cách luyện thiền. Okay? And to put it in a common Dharma words for everyone is the wrong place. Tại nên cái lời dạy này á, nó không phải để cho mọi người trình độ thấp. Okay? So thành chứng minh cho quý vị thấy cái người mà soạn cái này đó không có hiểu pháp. It goes to prove to you that the people who selected these, okay, don't understand his Dharma at all, in my humble opinion. Never mind about translation, không nói chuyện phiên dịch nữa. Nhiều khi phiên dịch trật thầy, because I haven't seen the original Chinese text yet. Mà thầy cũng chưa thấy cái chữ nguyên văn tiếng Tàu của ngài nữa. Okay? I bet you look at the Chinese text, it's not as a way that is translated. I assure you. Thầy, I think I'm beginning to sound like a salesman. This is terrible. Thầy nghĩ là cái họ dịch ra còn trật, tiếng Việt trật nhiều lắm. Người đệ tử người Việt Nam, người Thanh Hóa dịch trật nhiều lắm. I'll tell you, the Vietnamese translation has so many accuracies, and yet it's still worth listening to it. Mặc dầu như vậy, quý vị vẫn xứng đáng nghe hơn như thường. All right, don't worry about it. There's one thing though that I will share with you, nói quý vị biết, from his elder disciples, người đệ tử lâu năm Ngài Tịnh Hóa nói với thầy. He says that Master Shri Hoa says, if we listen to his Dharma, he'll help us. Ngài nói rằng bất cứ ai mà nghe cái pháp của Ngài, Ngài sẽ tìm cách giúp cho chúng ta. What does it mean? I don't know what it means. My interpretation is I'm hoping that he'll help us become enlightened quicker. Đối với thầy chỉ mong Ngài khi mình nghe cái pháp của Ngài đó, thì Ngài sẽ giúp mình đắc giác ngộ sớm hơn một tí nữa. Okay? So you listen his Dharma, you read his Dharma, it's very beneficial. And quý vị nghe cái băng của Ngài. It doesn't matter what language. It doesn't matter at all. Okay? Không cần biết những ngôn ngữ gì. It's very helpful. Okay? Rất là có lợi ích. Any questions? So that's the answer to the question. Is it Vietnamese, English, Chinese? It doesn't matter. Cái trình độ quý vị tiếng Anh, tiếng Việt, tiếng Tàu chả con nhầm gì hết. When you reach high level, cái trình độ cao hơn rồi thì tiếng Tàu nó tốt hơn. When you reach high level, you need to read Chinese. Okay? Những người trình độ mà cao đó phải đọc tiếng Tàu. Do not, they will immediately see that the Vietnamese is no good and the English has holes. Cái trình độ họ sẽ thấy là cái tiếng Việt nó trật nhiều lắm, mà tiếng Anh còn có nhiều chỗ sơ khuyết lắm. Okay, and that is why, in my humble opinion, it's a shame. Tại đối với thầy là một cái điều rất là đáng tiếc. Okay, that he has so many of these tapes. Ngài Tịnh Hóa thâu rất là nhiều cái băng của Ngài Tịnh Hóa. It sits there right now at the DRBU library, và trong cái thư viện để vào Vật Thành for over 20 years, hơn 20 năm rồi.
No one is using it. Không ai đọc hết, không ai nghe hết. To me, it's a crime. Personally, I would shoot them. Cá nhân thầy đem ra chém đầu ngay lập tức. Thôi chú trả rồi. Okay? I would do that. If I were them, I would make it available freely. Nếu mà thầy mà có duyên thì phóng ra hết cho ai muốn nghe. Why is that? Because if I don't get it and someone else better than me gets it, tại vì nếu thầy hiểu không được, nghe mà hiểu không được, có người trình độ cao hơn thầy nghe hiểu được á, thì thầy là người giúp trời duyên cho họ hiểu là I will get his level very soon too. Tại vì thầy là người mà khiến người ta hiểu được cái pháp đó, trời duyên người ta hiểu được ấy, thì trong không bao lâu là thầy sẽ tới được cái trình độ người ta luôn. Khiếp không? These people don't understand. Mấy người này nó không hiểu được cái chuyện đó. The Dharma is to be shared. It's no one's property. Cái pháp là để chia sẻ cho tất cả chúng sanh, chứ không ai có độc quyền hết đó. No one has exclusive property. Phải không cô Quang Ngân? Đụng chạm Phạm Ngọc Thành cô, you touch her CCTV, she's not happy. Okay? Any questions? If you have no questions, I give you a message, 贤姐. Okay, well, good evening, everyone. Chào quý vị. Master had suggested one thing that I could maybe talk about was the idea of freedom, and possibly bring up freedom in Buddhism versus what some of the Western philosophers have talked about. Tôi muốn nói về cái tự do. And when I looked at the notion of freedom in Western philosophy, it's just like all over the landscape. Về triết lý người Tây phương đó, thì cái tự do nó loạn sang ngầu ấy. Đủ phía hướng ấy. It's one of the most argued and debated about issues in Western philosophy, and the entire approach to it is pretty much is very different from how we approach it in Buddhism to begin with. So a lot of, I mean, I don't know, I spent a little time looking at it to try to see how I could talk about it, but in the end I don't know that it's really that fruitful for us as Buddhists to look into the sort of the Western debate. But so I wanted to more start with from the Buddhist side, and then maybe we could touch on some of the directions that they spin off in the Western philosophy. And then at least sort of see why, from the Buddhist standpoint, it's either their approaches are, pretty confused or kind of irrelevant in certain respects. Về cái triết lý người Tây phương đó, cái tự do họ đã bàn luận rất là nhiều. Nhưng điều thầy hiện giới nói là bây giờ thầy muốn trình bày về cái phương diện người Phật giáo mình, rồi nêu thí dụ ra để coi thử mình so sánh với cái Phật giáo với là người Tây phương tí xíu ra sao. So in Buddhism, I guess most of us are familiar with liberation or freedom. Is primarily we talk about liberation from this wheel of birth and death. Phật giáo mình đó, tự do đó là mình thoát được cái vòng luân hồi. We talk about transcendental wisdom because it's supposed to help us transcend this cycling through the six realms of birth and Mở death. cái trí huệ xuất thế để mà thoát khỏi cái lục đạo. So it's a very central notion in the Buddha's teaching. Or there's just a little story that I came across from Bodhidharma that Master Xunhua relates. So maybe I'll relate that as well. It was after Bodhidharma had come to China and he spoke to
the monk, was it Shen Kuang? Như cái công án của ngài Bồ Đề Đạt Ma qua từ Ấn Độ qua xứ Tàu gặp ngài Thần Quang đại sư. So after their encounter, apparently there's just this story that he had, Shen Kuang had knocked one of his teeth out, and then Bodhidharma has swallowed the teeth, his own tooth, because he didn't want to spit it out and bring disaster on the whole land. And then after that, he was apparently leaving to go off to the mountains, and just saw a bird in a cage, and he whispered to the bird. He gave the bird a little bit of advice, saying something. I think the translation was something like, if you want to get out of the cage, you should stick out your legs and close your eyes. This is your plan to get out of the cage. And so the bird took his advice to heart and just kind of rolled over when his owner came back at the end of the day. He rolled over and stuck his legs in the air and played dead. Closed his eyes and just pretended he was dead, and managed to trick the owner into, the owner apparently really loved this bird and would play with him every day. And so the owner was distraught that he saw his favorite bird was, had died all of a sudden. So he took the bird out and was holding it and trying to figure out, how could he have died? And, he's still warm. The body hasn't even cooled off yet. He's not moving at all. And then, at that point, suddenly, once the bird is out of the cage, the bird was able to fly away. It had managed to trick the owner into regaining his freedom. Thì ngài Thiên Hóa mới kể là sau khi gặp Thần Quang rồi mới bỏ đi, tại không hợp với nhau, thì ngài mới gặp cái con chim ở trong lồng đó. Thì con chim trong lồng mới hỏi là ông sư da ngâm đen, thầy ông sư da ngâm đen này nghe được, hiểu được tiếng chim, đó là ông sư da ngâm đen, ông sư da đen. Ok, làm sao mà thoát được lồng bây giờ? Thì ông sư da đen mới trả lời, muốn thoát được lồng hả? Thì nằm duỗi thẳng ra, nhắm mắt lại, thè lưỡi ra. Thì con chim nó nghe lời. Khi ông chủ về thì nó theo lời đó, nó giống như là giả đầu chết vậy đó. Ông chủ mới lập tức mở cái chuồng ra, lập tức chụp cái con chim tới quan sát con chim, người ta sao có vẻ nó không đùng đầy hết. Thì con chim mới hở ra, ông chủ mới thả cái tay ra một cái, nó bay vụt ra, tốn mất lập tức. So I think that the Great Master Xunhua recounts it at this point, probably because the Master Shen Guang he's still actually trapped in the cage of birth and death. So the notion is that this bird is like an allegory, that all of us are still imprisoned within our own body. Cái này dù cho quý vị thấy là cái con chim là nó đại diện của chúng ta, nằm trong cái lồng ở trong lục đạo đó, mình bị kẹt trong lồng, mà thoát ra không được. So we identify with this body, which, according to the way Great Master Xunhua talks about it, it's really just like a hotel, like a temporary residence. But we think of it, of course, we are very attached. We think this is me, this is cái thân my body. là thân tạm bợ, nó giống như mà ở trong cái khách sạn vậy đó. You know, that's a difference in Buddhism and a non-Buddhist. The non-Buddhists worry about other important issues. Bên Phật giáo mình nó khác, bên tôn giáo khác, ta lo những vấn đề quan trọng. For example, equality of men and women, ta đòi hỏi nam nữ bình quyền. Okay, they worry about happiness, họ lo cái chuyện hạnh phúc. Okay, they worry about having good food to eat, lo đồ ăn cho nó ngon. Okay. And that's important. Of course, that's important. Đương nhiên là nó quan trọng rồi. Okay, but that's not. It will not. You put too much effort into those pursuits. It will not help you get out of the cage. Nếu như quý vị bỏ bao nhiêu sức lực của cuộc đời mình, tâm huyết mình đi giải quyết những vấn đề đó, vấn đề ăn uống, ăn mặc, ăn ở,
thì nó không có giúp quý vị thoát được cái lục đạo này. Phải không sư cô? Sư cô nói với thầy là vào cái chùa này may vào được chùa, chứ còn tôi ở nhà giống như con heo được nuôi cho nó mập vậy, bữa nào chết rồi đốt. So like Xian Du here says, I'm so glad that I have a chance to come to the temple, because I now looking back, I look like myself staying at home and my children taking care of me and giving me fish and good food to eat every week. Nhà con nó cung phụng cho mình, nó đem cá về ăn cho nó ngon, cuối tuần nó đem thịt rượu về uống cho nó đã, sung sướng. Is no different. I now look at it like as if it used to be that I was being fed as a piglet, so that eventually when I die they can roast me. Okay. How did we get here? I don't know. So the worldly, the non-religion, they worry about these issues that are unimportant. Whereas in Buddhism, we look at the broader issues, the more important issues. Phật giáo mình chú trọng những cái vấn đề sanh tử nó quan trọng hơn nhiều. Okay. And so, great Master Xinhua goes on to say that it really is like escaping from a cage. That once, I guess in the Shrangama Sutra, he says once he describes at which level when you're successively breaking through these skandhas, these elements are to make up a person. So when you break through the feeling skandha, he says your spirit is able to leave the body and just go anywhere it pleases through different parts of the Dharma realm. Ngài Tỳ Ma Ngài nói trong kinh Thủ Lăng Nghiêm, Ngài nói này, cái vị mà thoát được cái ngũ uẩn đó, ngũ uẩn là sắc thọ tưởng hành thức, thì cái vị thoát được cái thọ uẩn đó, những cái cảm giác, cái vị có thể rời cái thân này đi bất cứ chỗ nào mà mình muốn. Is that freedom? Đó là hạnh phúc, đó là tự do là sao? Is that freedom, Master Xian Chế? Thầy hỏi thầy He nhớ talks là about it tự as do là không? a form of freedom, but I think the ultimate freedom that we're really going for is the freedom over birth and death, the ability to not be just dragged along by the six wheels, but to actually control the process of birth and death, so we can have some control over when we die or where we go after we die. Thầy trả lời là thiệt sự là một cái loại tự do, nhưng tự do nó không quan trọng bằng cái loại tự do bên Phật giáo. Mình chú trọng cái tự do mà để thoát được cái vòng luân hồi. Còn cái tự do kia nó khác gì ở trong lòng, mình được cái tự do đi lui đi tới thôi, nhưng vẫn còn trong lòng như thế. In other words, what you're saying is that the freedom to move about in a cage, but you're still stuck in the cage. Yeah, that's right. It is very scary, very sad. Okay, if you see what worldly people look at freedom is simply freedom to move within the cage. Cái người thế gian mình á, gọi cái tự do mình là cái tự do để mà lui tới trong cái lồng. Okay. But I think the scary thing that as Buddhists we're more aware of, or at least those of us who come here, we hear it a lot, but that after death, at the time of death, it's very easy to lose control, very difficult for the average person, very difficult to have any control at that point. Even meditators have very little ability to influence their fate or what's going to happen next. And this, the Buddha said this very clearly too in his teachings, that the vast majority of people will lose the human body. Vast majority of humans will lose the human body. Phật giáo mình biết rằng quý vị khi mà chết là một chuyện rất là kinh hoàng, cái đó mất hết tất cả cái tự chủ của mình.
đại đa số của người thế gian này khi họ chết họ sẽ mất cái thân con người này. So we will, in the majority of cases, we will fall to the lower realms, especially for people who die in a lot of sickness or pain. That's usually an indication that they're under attack, and that after they die, it's going to get worse. Nó chẳng hạn như là nhất là những cái người mà trước khi chết họ bệnh hoạn, cái đó rõ ràng chứng minh là cái nghiệp lực nó tới rồi, nó kéo họ xuống, khó mà thoát lắm. So this is really the critical place where we have, most of us have no freedom. We don't have the freedom to control this process, and then we just get dragged along to another rebirth. Thành đó chứng minh rằng chúng ta không có tự do gì hết á, thì ra chúng ta bị cái nghiệp lực nó kéo về cái vòng sanh tử. And the Buddha described that falling to these lower realms, becoming an animal or a ghost, or falling to the hell realms is incredible suffering that we can, almost not even conceive of how much more difficult it is. We think sometimes we have a hard time in our lives here, but things can really get a lot worse if we're not able to get some control over this situation before we die. How do you control the situation before you die? I guess the Pure Land teaching is one important teaching that we talked about in the Fochi, that if we're not able to attain enlightenment, if we can attain enlightenment in this lifetime, then we're in safety. We're able to control this process. Actually, even if we're able to attain the level of the fourth stage Arhat, which in the Mahayana teachings is still not quite enlightenment, but once you reach that level of the fourth stage Arhat, that's where it's said that we have some control over birth and death, over this process. But cái vị mà tu mà đắc giác ngộ đó, đắc được cứu định đó, tức quả là hán, thì cái vị sẽ có cái tự chủ được. Of course, the difficulty is that for the majority of us to reach even the level of fourth stage Arhat is incredibly difficult. So if we're not able to do that, that's where the Pure Land Dharma comes in as a. Đại đạo sinh người ta không có đủ sức mà tới được đắc được cái quả đó, tứ quả đó, thành ra có cái pháp vãng sanh. Additional method that the Buddha taught for those of us to help deal with this problem of birth and death. So. Any questions? Có ai thắc mắc gì không? You mentioned that fourth stage Arhat has control over death after death. So it's kind of contradicted. Can they just choose go to Pure Land? How is it control? How can they control after death, and then they can go to Pure Land if they will? How is it controlled? Câu hỏi là, and the question is, can the fourth stage Arhat have control? Can they decide to go to the Pure Land? Or is that what you're asking? Yeah, because you said when you reach fourth stage Arhat, you have Control. over after death. Control after death is what he said? How did you phrase it? You have some control over this birth and death process. I mean, this is not something that I understand. I can only repeat things that I've heard Master teach or have read about from great Master's teachings. I don't know if he said it was control. I think maybe it's a little confusing because if fourth stage Arhat has control after birth and death situation, how come they don't know how to go to Pure Land? I think I remember Master talking about that. I don't know if you want to address Did I it. talk about it? I don't remember. Sometimes I overpromise. I remember, I think it was from a Fochi, somebody asked that. And I believe the answer was that the Arhats technically would have the ability to go there, but they lack the blessings to know about it or believe in it, or in actuality, set their intention to go there. But they do have the ability. Because all animals also have potential
Họ đang cãi lộn nhau, họ nói vậy chứ tứ quả là hán muốn qua vãng sinh tịnh độ được. Thì ông này ông nói ông thầy này, ông thầy sư phụ của ông á, sư phụ của ông này á, nói là trong cái Phật thất nói là đi được, có quyền đi, nhưng mà tại vì không có phước thành thật ra không có biết, không đi được. Anyone has any problem? Yeah, there's another question here. Let's shoot it to pieces. Bắn cho nó lủng hết luôn. Yes. No, as I remember, the Arhat cannot go to the Pure Land. Cô này không đồng ý, cô nói là cái người A-la-hán tới tịnh độ không được. This woman here disagrees. She says the Arhats cannot go to Pure Land. Why not? They can only go as far as the heaven. That's all the ability they have. Chỉ đi lên cõi trời, that's as high as the heavens. Yeah. Lên được cõi trời thôi. Okay. All right. Yes. If they what? If they make the vow, they can go. Nếu họ mà nguyện họ sẽ đi được. Yes, ma'am. You raise your hand. Yeah, I just wondering why can I go? Why they can't go to the Pure Land? One question at a time, please. Yes, ma'am. Don't have to reincarnate a certain number of times. Don't have to reincarnate a certain number of times. You are complicating and muddying up the water. Càng ngày nói nó càng bận được. Bây giờ càng ngày we are all lost now. Ai cũng lạc đường hết rồi, including me. Oh, there's a man who is going to come to our rescue. Ông sư phụ này ông cứu cho mình. Yes. Tôi thấy A-la-hán không thể đi tịnh độ được là đúng. He said he feels that Arhats cannot go to Pure Land. Vì nó rất là xa. Ông A-la-hán đi tịnh độ không được, tại sao quá? It's too far. Cái ngày Từ Bi là đệ nhất thần thông A-la-hán mà đi không được. Even Mahamayana is number one in first penetration. Can go to Pure Land. Ngay ngày mà một kiền liên mà cũng đi cái. Just wait, girl. Cannot even cũng không đi được tại phương cực lạc. Yes, sir. You, the young man, you have a question? I think I remember only the fourth stage they can go anywhere they want. He remember the first stage can go anywhere he wants. You see, we ask a person, this is what you see. Quý vị thấy không? Ông thầy, mình giả một cái là cái gì hỏi lại là một người nói một cái ý kiến khác nhau. Bởi cái gì lúc mà thầy hỏi học trò Ngài Tuyên Hóa cũng ý chấp như vậy. That's exactly happened to me when I asked Master Sheho disciples. And they said, I've been with Master for 40 years. I'm the oldest senior disciple of Master Sheho. I tell you, you don't sit no more 8 hours. Không được ngồi hơn 8 tiếng đồng hồ. Okay? Okay? Thì quý vị thấy không? Khổ như vậy đó. So what's the answer? I don't know. Yes, coup de grace. You know what coup de grace means? It's like after you execute someone, the captain comes over and takes out his pistol and puts it in. Yes. Maybe the first days don't fall. Maybe They don't fall? to the three evil paths. Why me? Cái thầy, học trò nó dốt qua mình chịu không được đâu. Is that it? Is that all? That's all you got? After years of following great Master Dùng Hoa, that's all you got? Biết bao nhiêu trời đi theo Ngài Vĩnh Hóa, thích Vĩnh Hóa đi học Pháp mà không trả lời được. Yes. Thầy con nghe nói là cái người đắc A-la-hán tới cái cửu định đó, thì những cái nhân mà họ bị sanh tử đó, họ đã diệt rồi nó mới lên tới cái cửu định, thành nó không có làm họ bị mắc kẹt những cái nhân mà đầu thai trở lại trong cái lòng nữa. Nhưng mà đi tịnh độ thì đi không được tại vì nó quá xa, mà họ không có đầu thai trở lại như mình nữa. Thành ra họ chỉ diệt được cái nhân sanh tử thôi. Tại vì họ nghe Đức Phật nói họ sợ sanh tử thì họ tu tới đó, Phật dạy họ muốn đó, tôi dạy em tới đó thôi. Thì những cái nhân mà thương ghét rồi họ không còn như mình nữa, họ không còn hay, nhưng mà họ không có đi lên tịnh độ. That's correct. Nói đúng. Okay. Fourth stage Arhat.
they put an end to the ego. Đã tứ quả La Hán là đã diệt cái bản ngã rồi. Okay, there's no more ego to revolve in the six wheels. Vì diệt bản ngã rồi, thành không còn ai nữa để mà đi lạc trong lục đạo nữa. Hết rồi, đâu còn ai nữa. There's no one left. Okay, he emptied the ego. As long as you still have an ego, you will revolve in the wheels. Quý vị vẫn còn cái bản ngã, là quý vị vẫn luân hồi trong lục đạo như thường. What is this ego here? Bản ngã là gì? Pancakes. Okay, bản ngã là gì? How do you know you have an ego? Sao quý vị biết mình có bản ngã? Sean, how would you know? There's still an ego left. You have attachments, còn chấp trước. That's correct. What else? What? Sleeping? No. I don't know. Sorry. It's like me or something. Me. Tôi. Okay. You always tôi. Okay. It's always you. The world revolves around you. Okay. That's an ego left. That's right. False thinking, suy nghĩ. Okay. All those. Okay. Feelings, cảm thọ, thích sướng. Okay. Ghét cái khổ. You like pleasure, you dislike pain. That's the ego right there. Bản ngã mình như vậy đó. Okay. So you see the presence of that. Okay. How about sleepiness? Buồn ngủ. Yeah, that's the ego right there who's sleepy. Còn bản ngã nó còn buồn ngủ. Okay. All right. So that's when you put an end. The art put an end to the ego. That's why he can transcend the six realms, and các ngài không còn cần phải luân hồi trong lục đạo nữa. So the statement earlier is incorrect. He can reach as high as heaven is incorrect. They can enter nirvana. Họ có thể nhập niết bàn. The nirvana with residues. Niết bàn mà có hữu dư. Okay? And where they will experience bliss and will never experience pain and suffering ever again. Cái niết bàn hữu dư này họ sẽ không bao giờ đau khổ nữa, và họ toàn chỉ được hưởng cái an lạc thôi. Vĩnh cửu, eternal. They will never become a Buddha. Họ sẽ không bao giờ trở thành Phật, không bao giờ. Nếu họ nhập cái niết bàn này, they enter this nirvana, they'll be there forever. They'll never become a Buddha. Alright? That will be disaster. Như vậy là một cái chuyện tai họa lớn lao lắm. Chẳng thà mình đọa địa ngục. It is said in Buddhism, we'd rather fall to the hells and still have a chance, and yet you still have a chance to become a Buddha. Cái vị đọa xuống địa ngục cực khổ, như để trong tương lai vẫn còn cơ hội thành Phật như thường. Nhập cái niết bàn hữu dư của cái người A-la-hán này không bao giờ trở thành Phật được. Whereas you enter nirvana of the Arhats, you never become a Buddha. It would be disastrous. Is it clear? So that's why the Arhats, Mahayana Arhat, bởi cái người A-la-hán mà bên Đại Thừa mình, they go back to the wheel. Người A-la-hán bên Đại Thừa mình trở về lại luân hồi. Okay? Không vào niết bàn. They will not go into nirvana. They go back to the wheels. Okay? Can they go to the Pure Land? Họ có về được tịnh độ là không? First of all, if you ask the Thai monks, do they believe in Pure Lands? No, they don't. Hỏi mấy cái ông sư Thái Lan, họ có tin về tịnh độ là không? Đương nhiên họ nói là không. If they don't believe, then they cannot go. Họ không tin, họ không thể đi được. You don't believe, you cannot go. Khi không tin, không được đi. Once even if you believe, you don't want to go,
You don't make a vow to go, cái tin mà không lập nguyện đi, cũng đi không được. You still cannot go. And finally, if you have faith, you make a vow to go, cuối cùng cái việc có tín là tin, cái trình độ. Muốn phát nguyện đi, nhưng đều không đủ phước, cái đi cũng không được. Cái hành nữa là cái phước đó. See, the practice is actually the creation of blessings. You don't practice, you don't create blessings, you cannot go. Cái vị mà không tạo, không tu hành, không niệm Phật, không tạo phước, thì không đủ phước mà đi cũng chịu thôi. So far so good. That's why the Arhats do not necessarily have the chance to go to the Pure Land. Bởi vậy nói trả lời là người A-la-hán chưa chắc có cái cơ hội mà đi được cõi tịnh độ. All right. Any questions? Does it answer your question? Okay, there you go. So the question, when you answer the question, you have a certain level of control. That's incorrect. Okay. The Arhats, when he dies, cái ngày tứ quả La Hán, khi mà họ chết, they can go directly to wherever they want to go. Họ đi thẳng đều, họ đi tới này, họ không cần, họ đi thẳng được. They can directly go to wherever they wish to go. Okay, in the six paths. Trong cái lục đạo muốn đi đâu thì đều đi được hết. Okay, tự động đi luôn. They go there. They decide to go. They decide to go back. They become a human. Họ quyết định trở về lại cõi này, là trở về lại cõi này. No one has a saying over it. Yes. So they can choose their family. They choose what? The family that they want to go to. They can choose to go anywhere they wish. In the sixth realm. In the sixth realm. Okay, họ chọn đi đâu cũng được hết. Okay. And they may not have the accuracy. Maybe get close to the family, or a little bit, a few hundred countries away, or a few thousand miles away. It still is close enough. So you want to go to animal and then accidentally go tumble and Yeah, you maybe you become a dog first, and then you. Okay, any other question? Okay, continue. Okay, we continue. So I just wasn't clear from that. Could they reach the Pure Land if they believed and had faith in it? Could they go directly there? If they don't practice reciting Buddha's name, they cannot necessarily go there. It takes blessings to go there. Có tin đi nữa, tịnh độ, muốn đi tịnh độ nữa mà không đủ phước cũng đi không được nữa. Đâu có phải dễ vậy. It's not that easy. All right? You cannot take things for granted. Không có thể ý được. Well, let me see where to continue from there. So for us as Buddhists, it's pretty clear that this is a central issue that we need to deal with, this problem of birth and death. But for, say, the Western philosophers, their entire approach is quite different because they don't have this context that the Buddha taught, which is actually, a lot of it was there before the Buddha taught in kind of the pre-Buddhist in the Hinduism, still has this certain understanding about cycling through these realms of rebirth. But when you get to, just say, Western philosophy, where they're only, talking about, really only believe in this one lifetime.
So the notion of that there's even a problem, that there's a serious problem after death is not taken very seriously. Về cái triết lý Tây phương họ chỉ không hiểu về cái sinh tử, thành ra họ chỉ chú trọng hết tất cả về cái cuộc sống hiện tại thôi. Họ không biết về cái chuyện gì xảy ra sau khi mà chết. So what is freedom to the Westerners? Thành ra cái thầy hỏi vậy cái tự do bên người Tây phương là sao? What is it? The primary like philosophical discussion of freedom usually centers around free will and the question of to what extent or what kind of whether our will is free or not. Gọi là cái tùy hỷ. Tự do bên người Tây phương gọi là tùy hỷ. So just basically the notion that we can make decisions about things, like even simple decisions like we decide if we want to eat, an apple or we're gonna drink some juice. Thì theo cái ý muốn của mình. And we typically we feel like cà lem. We have the freedom to just make these choices. Muốn ăn. But then đói quá. I'm so hungry. I want to eat. That's freedom. Đó là tự do. Muốn ăn thì ăn. Muốn ngủ thì ngủ. Want to sleep, you sleep. Don't want to do chán chi, không muốn làm thiền hết. That's freedom. Đó là tự do. Yes. So what is freedom? That sounds like the worldly conception of freedom. We have the freedom to do whatever we want. We have the freedom to watch TV or the freedom to do whatever we want. Mình tự do làm gì, muốn gì thì làm đấy. Of course, that notion of freedom is exactly the opposite of the Buddhist notion, because those things that we think of as, we can freely just go have fun and just follow our desires. That's not freedom. Those are the things that are keeping us trapped from the Buddhist standpoint, they're keeping us trapped in the cage. Tại bên Phật giáo mình là nói rằng quý vị có tự do đi lui đi tới vui chơi, nhưng đều cái tự do chỉ tạm bợ thôi. Cuối cùng quý vị vẫn bị kẹt trong cái lồng như thường, cái lồng của lục đạo như thường, cái vòng lồng của vòng luân hồi như thường, chạy ra không được. Hay cái mình tưởng mình tự do thì ra mình đang bị kẹt chạy loanh quanh trong cái lồng thôi. So you have the freedom to roam around in the cage. So that's the concept of freedom of the Westerners, I guess. Excellent example. Đó là cái sự tự do bên cái triết lý người Tây phương, là mình tự do mình đi lui tới trong lồng. Okay, so the Westerners think of freedom as a freedom to move about in the cage. Okay, of course, more precisely, for another aspect, một cái khía cạnh khác, is the freedom, as he just alluded to, like Master Shin just alluded, như thầy hiện giới mới nói chứ vị đó, là tự do mà phục vụ cho bản ngã mình, the freedom to do as your ego desires. Mình muốn gì mình làm đấy. Do whatever we wish. Okay, that's the freedom the Westerners see as defined as freedom. Người Tây phương ta coi cái đó gọi là cái tự do. Okay, and they don't see that they don't see that the servitude to the ego is suffering. Tại vì người Tây phương thấy rằng cái bản ngã là cái nguồn gốc của cái khổ. The ego is the source of all suffering in this world. Cái bản ngã này là cái nguồn gốc của tất cả cái khổ sở trên thế gian này. Thành mình phục vụ cho cái bản ngã chỉ tạo cái khổ thôi. Therefore, if you are in servitude you serve the ego, okay, you are compounding your suffering and creating more suffering for others. Vì tạo cái khổ cho mình, nó tạo cái khổ cho người khác. So, in summary, the Western concept of freedom actually is undesirable. Đối với cái quan niệm người Tây phương mà cái tự do của họ thiệt ra là khổ, thiệt ra là không tốt gì hết.
It's freedom, what they call freedom, is actually suffering. What the Buddhists call suffering. Bên Phật giáo mình cái khổ, cái tự do bên người Tây phương gọi tự do đó, thực sự là khổ. Yes, ma'am. Is it possible to fast until the ego dies? Is it possible to fast until the ego dies? Mình có thể tiệc thực cho tới khi mà bản ngã nó chết. I have never tried that. Thầy chưa bao giờ thử cái đó hết. Okay. What do you think? Quý vị nghĩ sao? Không được, nếu mà trực thực nó chết bản ngã thì mình lấy cái súng mình bắn cũng lẹ hơn. He says, if you fast until the ego dies, then isn't it faster to take a gun and point it to your mouth and thì như vậy chẳng thà nếu như mà thực chết bản ngã thì tại sao mình lấy cái súng để trong miệng mình kéo cò bằng cái cho nó lẹ hơn, kết thúc nó lẹ hơn. Sao? Tại vì là Phật thầy, tại vì con người nó có cái bản ngã mà mình không thấy cái bản ngã, cứ nói mình đúng hoài thôi, bởi vì mình bị cái bản ngã nó gạt mình hàng ngày. You're fooled by the ego, bị bản ngã nó phải gạt, nó giật dây. The ego pulls our strings. Okay. Okay, before you get lost in khi mà quý vị lạc đường, yes, it is possible to fast until you kill the ego. Mình có thể tiệc thực cho tới khi mà quý vị bản ngã nó chết. That's possible. Yes. Yes. How many days does it take? Cần bao nhiêu ngày? It varies. In the summer, it takes a little bit longer. Mùa hè thì nó lâu hơn tí, mùa đông thì nó lẹ hơn tí. In the winter, a little bit faster. How faster? We don't know. It depends on individual. Tùy người. For Vietnamese, it's pretty fast. Người Việt Nam lẹ lắm. Okay. For black people, mấy người da đen cũng lẹ hơn nữa. They're even faster. Okay. And then for white people, it's hopeless. Người da trắng thì would. Okay. What do you want me to say? What do I know? Thì có biết gì đâu, nói tầm bậy vậy thôi. Nói gì cũng tin. Okay. Okay. So it varies. Không có cái gì nhất thiết. It's nothing fixed. All right. Anything else? Master Xianche, have anything to add, or you want to close right here? Well, I mean, in Western philosophy, the issue is, they go all over the board, but the issue is more like in terms of, is there really any free will? The dominant position actually in the more academic realm really leans towards the idea that everything is just determined by laws of physics. And so, in fact, the notion of there being making any choices at all is kind of seen almost like an illusion. That really it's just dictated by, the state of the world. If you know all the electrons and protons and their position, and you know all the physical laws, then the idea is that will tell you everything that's going to happen, including all the decisions that you make. So our notion that we have any freedom to make any kind of a choice, or that anything could be any other way, that when we make a choice, we feel like, well, I could have chosen this, but I decided to choose this. So if you get to the more... That's incorrect. The more you get into the scientific approach, it's just... Yeah, scientific approach is nonsense. The entire thing starts to look like an illusion to them. Yeah, that's why they're so confused. So basically, they resort to the fact, to admitting, and they're confused. And there's, endless Bởi vậy debate bên about người these Tây phương, mấy ông issues. triết lý gia, họ nói là quý vị nói về dục khoa học mà giải quyết những cái vấn đề này, những cái tri thức này, thì họ mới có lý hơn. You go back to science. Physics is a form of science. Science, therefore, use science to solve this issue.
It's not possible. Dùng cái khoa học để mà giải quyết cái vấn đề tự do là không thể giải quyết được. Thành ra họ rất là mê muội. That's why they're confused. Very, very confused. Yeah, a lot of the starting assumptions that they take for granted are, like Master mentioned the other day, just they take, say, sense data as their kind of baseline. So what we can sense, what we can observe and measure, that's the hard facts from which we have to build our theory. Whereas in Buddhism, our sense perception is very regarded as false and distorted. So if we take that as our starting point, everything that we build from there is only going to be confused. Okay. Any question? Ai thắc mắc gì không? Yes, ma'am. Is it possible to fast and die before the ego dies? Yes. It's very easy to die before the ego dies. Mình có thể tuyệt thực tới khi mình chết trước khi mà bản ngã nó chết, cái đó dễ hơn. Cái thân mình nó chết dễ hơn bản ngã mình nó chết. I assure you, your physical body to die is a lot easier than to kill the ego. It has been proven time and time again in Buddhism. Phật giáo mình đã chứng minh rất nhiều lần. Nhưng Đức Phật tuyệt thực tới cột da bọc xương rồi, đâu tới đâu rồi, không có làm gì nữa. Goyin disagrees. He says the Buddha fasted until he becomes skin and bones. He got nowhere. Thế cô còn Ngân nói là nếu về tuyệt thực không thể nào mà diệt bản ngã được cái gì. So therefore, Goyin's point is that this woman creates problems. That therefore, that's a proof right there that fasting will not bring about liberation. Thì như vậy cô Ngân đang kiếm chuyện với ông thầy này. Là như vậy là cô Ngân không đồng ý, nói là nếu mà tuyệt thực là không có diệt bản ngã được, đúng không? Tại Phật diệt cũng được. Agree, disagree. Đồng ý là không đồng ý. Who's on her side? Who's on my side? Ai theo phe thầy, ai theo phe cô Ngân. Time is up, hết thời giờ rồi. mình chia phe cho rõ ràng. That's text size clearly. Billy, whose side you are? Now I can't decide because I'm still learning. That's no excuse. Ông nói, theo hỏi con của cô đó, con nuôi cổ là ông theo phe nào? Ông nói con chưa quyết định được, tại tôi đang học hỏi. Thầy nói đang học hỏi phải chọn đúng chỗ chứ. Học hỏi chọn trật chỗ sao học hỏi được? If you choose the wrong spot, you can't decide. You decide on the right side right away. Okay, who's on her side? Ai phe cô còn Ngân Dư? Thầy coi. Let me see. Show of hands. Who's on her side? Traitor. Đồ phản. Đồ phản thầy. Okay. Tại sao vậy? The reason the Buddha by fasting did not become enlightened. Tại sao Đức Phật lúc mà Ngài tuyệt thực á, không giác ngộ được? Tại sao vậy? Tại sao? Hả? Why not? Because he had no prajna seeds. Tại vì không có cái chủng tử bát nhã. Bát nhã, không có ông thầy nào dạy phải trồng chủng tử trước. Thì dạy là tuyệt thực này nọ, chứ không dạy là phải trồng cái chủng tử trước. Tại không có pháp. Hồi đó chưa có Phật pháp, thành không thể nào đắc được. No one ever taught him to plant prajna seeds. Back then, there's no Buddhism. Okay? And therefore, he has no way of knowing what to do. But now there's Buddhism, bây giờ chúng ta có Phật Pháp rồi. Khi mà có chủng tử rồi. Now you have the Bodhi seeds, the prajna seeds. There are 84,000 Dharma doors, có 8 vạn, 4.000 pháp môn khác nhau để mà tới đó. Thì tuyệt là một trong những pháp đó. And now, with 84,000 Dharma doors, for you to get to liberation, fasting is one of them. Hiểu chưa thầy già?
Cả chùa này theo phe thầy. Trừ hang nhỏ kia kìa. Oh, I like it. I like you. Thank you. Lang Tu is on my side. And so it's only one person left. Whose side are you on? Traitor. Ngoan cố vẫn theo phe mẹ như thường. He has craving for her cooking clearly. Rõ ràng thèm đồ ăn của bà nấu. Okay, so any other questions? Thắc mắc gì khác không? Yes, ma'am. If the Buddha doesn't have any prajna seat, then how can he become enlightenment after doing meditation? Nếu không có chủng tử mà bát nhã làm sao mà thành đắc giác ngộ được? Because he became enlightened through the meditation method. Okay? Whereas what I'm talking about is the prajna seat. If you have it, you can use the fasting dharma to activate it. Okay? And that's another way to get there. But through meditation, you can get there too. For example, patriarch never had anything, and he became enlightened. The Buddha is a special case. Trường hợp Đức Phật là một cái trường hợp ngoại lệ. Mình nói mình thiệt sự mình hiểu được cái cảnh giới của Đức Phật. In actuality, we don't know his state. Okay. So you can say anything you want, but thành quý vị nói sao nó cũng được hết đó. Okay. Đức Phật là giống như là cái trường hợp ngoại lệ rồi, nói không được. And you cannot compare the Buddha state with our state. Okay? Yes. What is prajna seat? Who cares? Chủng tử bát nhã là gì? What are the prajna seats? Chủng tử bát nhã là gì? No, it's no wisdom. Không phải trí huệ. What is the prajna seats? Bát thiện. Chủng tử bát nhã là gì? Doesn't know, ông không biết luôn nữa. Đọc sách đi bao nhiêu sách mà không biết chủng tử bát nhã là chết rồi. He read so many books and he doesn't know what the prajna seats are. No marks. Anyone else? Chủng tử bát nhã là gì? Yes, you. You're asking to the wrong person. Asking wrong person. Okay. In my imagination, it's like the God is in the center and the rest of the. I told you earlier in the morning, in the lecture already. You forgot already. Thầy giảng rồi mấy cái vị hồi nãy thầy giảng quý vị không nhớ. What is prajna seats? I talked about it already. Thầy nói rồi mà quý vị không nhớ. Tôi bỏ cái nửa tiếng đồng hồ nói mà quý vị không nhớ. I spent half an hour explaining it to you. And you ask now, what did you talk about? Câu hỏi khác là nửa tiếng đầu tiên thầy nói cái gì vậy? Yes, ma'am. What's the prajna seats? It's the teaching from the. You recommend us to listen to the Grandmaster teachings, so to plan. The MP3 files. Chủng tử là mấy cái băng. Đúng không? Cái băng là chủng tử. See? You listen to the tapes, you plant in the seeds. Nghe. Okay? You listen to it, you plant seeds.
You read it, you plant seeds. Đọc rồi đang trồng. Why do you think we spend so much time talking to you? Quý vị nghĩ tại sao mà chúng tôi bỏ nhiều giờ nó phát cho quý vị nghe? Try to get money out of you để dụ khèo tiền quý vị hả? Tháng sau mình quyên tiền nha. By the way, next month we have fundraising. Let's not forget the big picture. Đừng quên cái đại sự. Okay, tháng sau là phải quyên tiền đó nghe. Hey, we have to meet our fundraising goal this year. Otherwise, okay? My master has spoken Dharma day after day after day. Ngài Tiến Hóa, Ngài nói Pháp, ngày này có ngày đó. Là để mà giúp chúng ta trồng chủng tử in order to help us plant prajna seeds. Okay? So the more you listen, càng nghe càng nhiều, thì càng nhiều chủng tử. The more your seeds, càng ngày càng giàu. Bữa nào đi bán mấy chủng tử đó là đủ sống. All you have to do is start selling the seeds. You can sustain yourself. Oh yeah, you better believe it. Why do you think I'm training my people to do? To sell prajna seeds. Quý vị thấy không? Thầy đang dạy học trò thầy đi buôn bán mấy chủng tử bát nhã. See that? In the future, if you're able to speak the Dharma, you are planting prajna seeds. Trong tương lai quý vị nói Pháp được, nói chánh Pháp được, quý vị đang trồng chủng tử bát nhã. You speak the proper Dharma, you planting prajna seeds. You speak the Hinayana Dharma, you're not planting prajna seeds. Cái việc nói cái Pháp tiểu thừa không phải là chủng tử bát nhã. Thằng cô mà nghe mấy cái băng mà không phải chủng tử bát nhã là phí thời giờ cuộc đời của mình. Ok? Không phải nó suông tai không nghĩ là mình nghe đâu. Chỉ nghe cái gì chủng tử bát nhã mới nghe. Không cần biết hiểu, không hiểu mình không cần biết luôn nữa. I'm just told they taught the old nun that she likes to listen to the Dharma while cooking. It's a good thing. But I just corrected her. Okay? Listening to the Dharma alone is not good enough. You need to listen to the prajna Dharma, the proper Dharma. That's how you plant prajna seeds. Whether you understand or not, it's not that important. You get the seeds in first. Trồng chủng tử trước đã, không cần hiểu. That's why we spend time talking to you. Chúng tôi bỏ thời giờ nó phát cho vì nghe. We know full well you don't get. Chúng tôi biết cái việc không hiểu gì hết đó. After 9.5 years, you just proved tonight that after 12 years of speaking Dharma, you don't get any of it. Thầy mới chứng minh cái vị thấy tối hôm nay thầy nói Pháp cái vị nghe 22 năm trời, không ai hiểu gì hết đó. See that? Nghe mà không hiểu. You don't get it. But your seeds are in there already. Mặc dù như vậy nó ở trong đó. Now all we're waiting for is fasting. Đợi người phải tuyệt thực một tí. Okay? Then it will come alive. Nó mọc lên. Or you cross your leg, hoặc nhận cái đau. Or you endure the leg pains. Oh, big time. Cái đau đó, no. What is the difference between fasting and leg pains? Cái khác biệt giữa cái đau cái thiền với là cái nhịn đói chỗ nào? Thiền với nhịn đói khác nhau chỗ nào? Quý vị biết? Does anyone know? Yes, sir. Maybe the leg pain is faster. Leg pain is faster? Maybe. You ask her, the pain from abstaining from food is much more severe than the leg pains. Có những người ta nói là nhịn đói bụng nó còn đau đớn hơn là đau chân nữa. Yes? Changed last year. Oh yeah, last year, up to last year. Okay? So what's the difference? No difference. Because if you fast, nếu quý vị đó, nếu quý vị nhịn, thì cũng khác nhiều nhiều. If you fast, quý vị tuyệt thực, quý vị cấm, so painful, nó đau đớn dễ sợ lắm.
It's very painful. Đau đớn dễ sợ, khiếp lắm. At times more unbearable than leg pains. Cái đau đớn nó còn nhiều khi nó còn kinh khủng hơn là đau chân. It's also pain. Cũng là nhìn cái đau của mình. Okay? That's why if you go through the process of Mahayana fasting, you can become enlightened. Thành ra quý vị theo cái pháp mình tuyệt thực của đại thừa mình đó, có thể giác ngộ được luôn đó. I haven't tried it yet, thầy chưa bao giờ thử hết. It's so much food at the temple. Chùa nhiều đồ ăn quá. I have a hard time struggling with just boiled food. Nồi mà chuyện ăn đồ ăn luộc không, ăn cũng chưa xuể nữa. Okay? Anything else? Hay thắc mắc gì khác không? Yes, ma'am. Can you die from 9-day fasting? Can you die from 9 day fast? It's possible. 9-day fasting is Yeah. bad. Tiệc thực mà lộn xộn chết đó. That's why it's under supervision. Tiệc thực phải có người canh chừng. Yeah. It's not a casual thing at all. Cái tông, cái phái chúng ta, cái tiệc thực là cái pháp nguy hiểm lắm. Không có gì chuyện cái chuyện cẩu thả được. Okay? It's all under supervision. Phải canh chừng. Yes. Bác thầy, mình nghe chánh pháp để mình trồng cái chủng tử bát nhã, thì mình tu tập thiền định có phải là một cách để mà mình trồng cái bát nhã? Can you practice samadhi and practice chant, and there's a way to plant prajna seeds? Mình tu thiền có phải trồng chủng tử bát nhã là không? No, không. That's why we have to talk to you. Phải nói pháp cho quý vị nghe. Tại mấy ông mà tới chùa xong rồi thiền xong đứng dậy bỏ đi nó là tôi thiền xong rồi, đó là không hiểu cái pháp thiền. Cái pháp thiền đại thừa này phải nói pháp cho quý vị nghe. Quý vị mới giác ngộ lẹ hơn. Yeah, that's why a lot of people, they go to meditation classes, they sit, they meditate, and then they leave. They think it's meditation. Mahayana meditation is, we need to speak Dharma to you. Đại thừa chúng tôi đó, giúp quý vị tới đó lẹ hơn nhiều bằng cách là nói pháp cho quý vị nghe. That's why the Buddha had to go through extreme cases of 6 years and so on, okay, before he became enlightened. Bởi Đức Phật mới cần qua 6 năm trời của những cái pháp mà cực kỳ khổ sở mới đắc đạo được. Tại không có thầy, he has no teacher. Okay. Cái thời mình, for us, we are not the level of the blessing of the Buddha. For us, the patriarchs devised the ways. Cái thời đại chúng ta đó, chúng ta không phải là Phật, thành ra cái căn cơ nó thấp hơn nhiều. Các tổ sư chế những cái pháp để giúp quý vị đắc giác ngộ. So the patriarchs devised. The patriarchs, some of them are Buddhas. Một vài số mấy cái vị tổ sư này là Đức Phật, quý vị biết không? Thì họ hiện ra, họ chế cái pháp này để giúp chúng ta phàm phu đắc giải thoát. So these patriarchs are actually transformation bodies of the Buddhas, and they devised methodologies for us to practice in order to become enlightened. So these practices are designed to aid us. Những cái phương pháp là những phương pháp giúp những cái phàm phu như chúng ta. Okay, it's quite different from the Buddhas. Nó khác cái pháp của Đức Phật tu. Okay. So to tell you the truth, the Buddha really haven't planted the prajna seeds. Nên khi nhìn thấy cuộc đời Đức Phật á, Ngài không có theo cái tiêu chuẩn đó của cái thời đại này. If you look at from the perspective of the patriarchs' dharmas that we learned, we inherited from our lineages, cái dòng tu hành của chúng ta đó,
thấy cái pháp được truyền từ đời này đến đời nọ. Ok, thì nó khác cái pháp Đức Phật. It's different from the Buddha. The Buddha had no prajna teachings at all. Ngài không có cái chủng tử bát nhã. Nhưng điều cái phương pháp thiền của ngài là khiến ngài đắc đạo. And yet he meditated and he became enlightened. So it is a different path from us. Cái đường đó nó khác đường chúng ta đi. Cái đường xưa em đi. Okay, you have to be Vietnamese to appreciate these jokes. All right, so if you next question you ask me how did Buddha's meditation how is it different from ours? I have no idea. I don't know what he did. Vì có thể hỏi thầy là ngài Đức Phật ngài thiền ra sao mà ngài thành Phật được. Thầy nói cái đó thầy không biết được. Không ai dạy thế nên thầy không biết. No one ever taught me that, so I have no idea. Okay. But for us, we need to plan prajna. Như chúng ta nó bắt thiền mình phải trồng chủng từ bát nhã mình mới đắc giác ngộ nổi. Đường mình là vậy. Đường Phật thì mình thầy không biết. Và Buddha, I have no idea, frankly. Thầy không biết được. All right? Any questions? Phải thắc mắc gì không? Okay. No questions? Okay, then we stop here. Ngoài có câu hỏi mình ngừng lại ở đây. Thank you everyone. Cảm ơn quý vị. Then tomorrow night, Master will speak Dharma. Tối mai thầy sẽ nói pháp để cho hai ông thầy này nghỉ, so that my poor bhikshus can take a break.